được lòng của em còn ngại ngùng, dẫu đã yêu nghề rồi biết không. Hạnh phúc trọn đời, ngày nào du huy.
trai làng xin lời trâu cao mối mai, để em tôi thẹn thùng ưng hồng trên đôi má, chiếc áo nào xăm xanh tươi cười sao lũy tre, lũ chim trên cành đang chuyền cây líu lo, nếp thơm đông đầy mâm quà trà sen ngát hương, mỗi mai đi đầu nè ô kìa tân lang đó, đôi má nào hay hay ngân lệ hôm đón dâu, gái trai trong làng chúc mừng quê hương đó em, rộn ràng đầy rượu mừng trên mâm đầy cao xanh, bên trái là ông mai đàn trai cười vui rước dâu, kia kia còn thèm thùng xinh xinh là cô dâu, tân lang ngóng chờ tân hương lén nhìn rước dâu làng tôi, này dòng xi men mẹ tôi rước dâu và cặp bông tai hạnh phúc trọn đời, ngày nào du quy ngày mai bế con, dòng xi mê mẹ tôi rước dâu và cặp bông tai hạnh phúc trọn đời, ngày nào du quy ngày mai bế con, một thằng lon to hồ thắm gia đình. Thế nữ tập nói chung là thấy nữ tập cái giao về gia đình tại chúng tôi xin thay mặt tất cả là cũng giờ tin có lớn nhưng mà nó chưa có khôn thì tôi cũng mong con dâu tôi có con gái con cháu tôi để làm dâu thì có cái sự dạy bảo của mẹ của ba là phần nói chung trong cả gia đình, thì tôi xin có lời gửi các thầy giáo sư chúng ta giờ dành một tràng tay ạ.
hoa lá khoe màu tươi, muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tươi chúc cô dâu hiện nên mối duyên trầu cao. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xinh lứa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên trầu. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng
lắng nghe từng lời anh muốn nói.
trong cơn mơ chưa bao giờ anh nghĩ tới phút giây ta chăm nhau tình yêu anh. Giờ đây là em, người anh sẽ mãi không quên, sẽ luôn thật gần bên em, sẽ luôn là vòng tay ấm em, sẽ luôn là người yêu em, cùng em đi đến chân trời. Lắng nghe từng nhịp tim anh, lắng nghe từng lời anh muốn nói, vì em luôn đẹp nhất khi em, em luôn là tia nắng trong thành không xa rời. Sẽ luôn thật gần bên em, sẽ luôn là vòng tay ôm em, sẽ luôn là người yêu em, cùng em chân trời. Lắng nghe từng nhịp tim anh, lắng nghe từng lời anh muốn nói, vì em luôn đẹp nhất khi em cười, vì em luôn là tia nắng trong anh không xa rời. Vì em luôn là tia nắng trong anh không xa rời. Tiếng hát của Trương Bà, Quốc Tài Vũ Lễ, Tốc Hậu của Trung Lễ Quốc Cường và cô dâu Lê Nhi. Lời đầu tiên cho phép ban tổ chức của chúng tôi sẽ đặt cho dịch vụ gia đình Việt Anh gửi đến tất cả quý vị lời kính chúc sức khỏe, lời chào trân trọng nhất. Nhân dịp ngày vui hôm nay, người làm chương trình của chúng tôi kính chúc cho quý ông thì sống lâu trăm tuổi, quý bà sống đến răng long đào bạc, nam thần lấy được vợ hiền, nữ tú lấy được chồng liền tháng sau, cuộc sống thì luôn rạng tiếng cười, luôn đạt điểm 10 ở mọi nội dung. Mà trở lên cây bưởi hái hoa, bước xuống vườn cà hãy đồ tầm xuân, đồ tầm xuân nở ra xanh biếc. Quốc và Nhi trọt Cường và Nhi trọt kiếp bên nhau, Quốc Cường cũng đất trồng dâu, Lê Nhi vương xới vườn dâu mình trồng, đồng lòng thì tất cả biển đông, tình chồng nghĩa vợ như sông Hồng Hà, từ đây chung một mái nhà, ấm em hạnh phúc mặn mà là đây. Nếu dù trên thế giới này không có tình yêu thì bầu trời sẽ lặng tắt, vì tình yêu là ánh sáng, là chân lý, đưa tất cả mọi người chúng ta về đến bến bờ hạnh phúc của tình yêu. Chính vì vậy mà ngày hôm nay vào lúc 10 giờ ngày 10 tháng 9 năm 2019, nhờ ngày 12 tháng 8 năm Kỷ Hợi, đã gia đình quý ông Nguyễn Văn Phương, quý bà Phan Thị Hạnh, đội 8 thông tư tổ chức lễ tân hôn ngày hôm nay. Và trong ngày trọng đại tuyệt vời như thế này, Hà Giang không để cho quý vị đợi chờ lâu hơn nữa. Xin mời tất cả quý vị trở về phía tư gia nhà trai của chúng tôi, đồng hành với sân khấu tình yêu để cùng chào đón đôi hương đẹp nhất, lộng lẫy nhất. Xin mời Quốc Cường và Lê Nhi quay kề vai, tay cầm tay trở về sân khấu để ra mắt với tất cả quý vị. Xin được trân trọng kính vâng, kính thưa quý vị, họ đã hăng hoa đi trên con đường hạnh phúc tuyệt vời, những bước chân đầu tiên thật vững vàng và tự tin, tình yêu ấy có sức mạnh diệu kỳ. Xin mời tất cả quý vị vang lên một tràng vỗ tay sắc lớn thành cho tiếng pháp quý hồn nhã để chúc mừng cho Tân Lan và Tân Dây Dương. Vâng, kính thưa quý vị, và trong giây phút gần đây, Quốc Cường của chúng ta đã thỏa lòng với sang đồng hành với cô dâu chú rể, cùng nhau cúi đầu cảm ơn với tất cả quý vị. Trong tất cả trái tim của mọi người, chắc là đất nước, chắc là quê hương, chắc là điểm tựa, chắc là hành trang cho con đi suốt cả cuộc đời. Lòng mẹ thì thật bao la, chứa tràn như suối nguồn, là kho tàng quý báu cũng đưa con đi suốt cả cuộc đời, là cơn gió mát cho ta đi bao nỗi âu lo phiền muộn, cho đời con mãi mãi trong lành. Thật hạnh phúc biết bao khi trên đời còn có mẹ, được đắm chìm trong sự yêu thương vô bờ bến mà mẹ đã dành cho con. Quốc Cường và Lê Nhi có được ngày hôm nay không thể nào quên được công ơn của các bạn làm cha làm mẹ. Thì đầu tiên cho phép Hà Giang trân trọng kính mời quý ông Nguyễn Văn Phương, quý bà Phan Thị Hạnh, thân sinh thân mẫu của chú rể trở về sân khấu, xin được trân trọng kính mời. Ban tổ chức của chúng tôi trân trọng kính mời quý ông Nguyễn Hữu Hạnh, quý bà Lê Thị Sự, thân sinh thân mẫu của cô dâu cũng trở về sân khấu, xin được trân trọng kính mời.
tất cả quý vị đã bỏ tiền thay mặt cho hai họ một lời phát biểu trong ngày hạnh phúc hôm nay. Ban tổ chức của chúng tôi xin được trân trọng. Xin phó ban đầu ngồi của hai họ hôm nay được sự thống nhất của hai bên gia đình, được sự cho phép của chính quyền địa phương, hai bên gia đình đã tổ chức lễ thành hôn cho hai con. Thì hôm nay tôi xin thay mặt cho hai họ, trước hết tôi xin chân thành cảm ơn đến hai họ cùng khách quý bỏ chút thời gian vàng ngọc của mình đến đây để chung vui cùng gia đình hai cháu chúng tôi Phương và Hạnh. Tôi xin thay mặt cho gia đình, cho dân tộc xin chân thành cảm ơn và chúc quý khách một lời chúc trân trọng nhất và hạnh phúc nhất. Và cuối cùng xin chúc hai cháu được trăm năm hạnh phúc. Xin hai lời. Làm tôi khát khao trao nhau tin yêu ngọt ngào, sao đôi ta cứ hoài ngập ngừng khi đôi tim dùng tiếng yêu thương. Đừng ngại chi vì từ bấy lâu lòng thầm mơ được sánh đôi, dẫu có nắng hay mưa mai sau dòng đời cuốn xoay lắm lúc đôi ta giận hờn mang bao lỗi lầm. Dù mai sau mình ra nua thì tình anh vẫn mãi mãi không đôi rời. Chia cho em một đời về sau, mãi vẫn tin cho em một bờ vai ấm êm khi em yêu lòng, khi em mỏi mệt, anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Khi em mỏi mệt, anh vẫn mãi mãi không đổi rời.
giấc mơ mình cùng say đắm trao nhau, nắm tay và đi hết cuộc đời. Ngày dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi nhé. Chúng ta bạc hai mái đầu, chỉ cần anh thôi bên em cùng nhau vượt qua bao sóng gió. Thank you.
tin hát bay trên thành phố vòng
anh băng qua môi trường khơi.
bạn đời âm mưu đó là hút sâu. You love.